này cũng được. Ok. Phần volume. Ok. Đầu tiên là câu hỏi của Tú. Ủa thầy, khi nào mình kiểm tra đi theo từng sao ạ? Dạ, khi nào thì mình kiểm tra thầy? Tuần sau ngay buổi học nha. Tuần sau ngay buổi học Sao? kiểm tra. Sao có học hôm nay hả thầy? Tuần sau thì ngay cái buổi học hôm nay nè, ngay thứ 6 này mình sẽ kiểm tra ngay buổi học. Rồi. Dạ. Ok, để xem. Ủa, thứ 6 tuần sau là ngay bắt đầu buổi học là mình kiểm tra hay là 50 mình mới kiểm vậy thầy? Có thôi, cho nên là mình học xong thì mình mới kiểm tra ha. Dạ. Em cảm ơn thầy. Và 25, 26 vô lực. Okay. Mình sẽ đi theo cái thực hành trước nhé. 25, 26. Ok. Rồi. Ok, mình bắt đầu ha. Recording in progress. Okay, so today we will correct some problem in the chapter 6. So in the chapter 6, we study some additional application of the integral. In the section 6.1, we have study about the area between two curves. So for the area between two curves, we have two cases. So if the region, if we have the region, a region D that is bounded by y equal two curves given in the form y expressed in some f of x, y equal f of x and y equal g of x, or for x from a to b, so we can get this region in the xy coordinate as follows. Xy. Assume that we have the curve y equals f of x and the curve y equals g of x. Okay, bounded on the side by x equal a and x equal b. Okay. Then the area of this region is given by the formula. The area given by the integral from a to b of the above curve, that is f of x, minus the below curve, that is g of x. Okay? Yeah. Here we have the above curve divided by the below curve. Okay? Similarly, for the second case, we have the region D. If it's bounded by the curve y equals f of x equal f of y and x equal g of y, for the value y from C to D. Okay, so in the xy coordinate, the region D, xy, assume that we have the curve x equals g of y, we have like this, and the curve x equals f of y. Okay, for y vary from C to D. Then the area of this region is computed by the integral from C to D of the
left curve of the right curve minus the left curve. That is f of y minus the g of y. The variable of integration is y. Here we have the right curve. Okay, minus the left curve. Okay. In the section 6.2, we study about the volume of a solid of revolution. Okay, in the section 6.2, we study about the volume. Okay. So, for example, we saw the problem 25 and 26. In the 25, we have the problem 25. So in this problem, we have the region that is bounded by the line y equal to minus x. So we have the region D. Let us get the region D. Okay, xy. And we have the line y equal 4 minus x. Y equal. Okay. So we have 4 here for the sample. And this line y equal 4 minus x. For the x value from 0 to 4. Okay. So the question is, so we have some question. So this region here, we call this region D. So prevolve the region D. We prevolve D about the part A, the x-axis. The x-axis. Then the part B, the y-axis. Okay. And in the part C, we have the line y equal minus 1, and the part D, we have the line x equal minus 2. Okay. Now so in this problem, because the function, the curve, our curve given y is given in terms of x, so we will choose x as a variable of integration. So we choose a representative rectangle. Okay, we have the cross section. We have the vertical. We will cut this region by the vertical straight. So we have the representative rectangle with very small chain in width, small width. Okay. And then in the part A, if we rotate this line, this representative rectangle about the x-axis, so what do we get? So what if we revolve the region D about the x-axis? What do we get? We get a cell, this or a cylindrical cell, a washer method. We get a disc, a washer, or cylindrical cell. So if we revolve this one about the x-axis, then we will get a disc. Okay, we get a disc, and the volume of the disc is measured by the integral. So we have a disc with the area of the base. The radius is, here we have the radius is the vertical distance, so that is y. But because y equals 4 minus x, so the formula for this method is r times the radius square, because we choose the x as a variable of integration, so we have the x, and x value from 0 to 4. Okay. Here, what is the radius? Here, the radius equal the y, that is the value function. Okay, but y is given in terms of x, that is 4 minus x. Okay, does it make sense? And therefore, we get the integral from 0 to 4 of pi times 4 minus x squared dx. Okay, and compute this integral, we can get the volume of the solid of revolution. Okay.
In the practice, if we revolve the region D about the y-axis, so what do we get? If we revolve this rectangle representative rectangle about the y-axis, so what do we get? We get a cell, a disk, or what? A cell. Yes, we get a cell. And we know the volume of a cell given by the formula integral of 2 pi times the radius, okay, times the height, okay, times the thickness, okay. Here, dx is the thickness, okay. And because we cut the region D by the vertical strip, so the thickness is very small change in x, so we denoted by the x, okay. And the x vary from 0 to 4. Where we have, what about the radius? The radius is the distance between the axis of revolution to the representative rectangle, okay? And that distance equal is the horizontal distance from the origin. So we have r equal x, that is the radius equal x. What is the height of the cell? The height of the cell is the vertical distance, so we have y, but the x is a variable of integration, so we need to represent y in terms of x, so we get 4 minus x, okay? And therefore, we have the integral from 0 to 4 of 2 pi times the radius of that is x times 4 minus x times the x, that is the thickness of the cell. Okay? Does it make sense? Okay. The next part, we have we revolve the axis of the region D about the line y equal minus 1. So if I get the line y equal minus 1, for example, we have the line y equal minus 1 is this line. This is the line y equal minus 1. So if we revolve the representative rectangle about with small technique, that is dx, about the line y equal minus 1, so what do we get? We get a cell, a disk, a washer, or a cell. So what is it? Yes, we get a cell. No, it's not a cell. Why? If we rotate this one about the line y equal minus 1, then we get, okay, if we rotate this one, now I can get the, again, picture. Yes. Axis, y-axis. We have the line y equal 4 here, we have 4 here, 0. And the axis of revolution is y equal minus 1. Okay, y equal minus 1. If we rotate the region, okay, about the y-axis, so we get the solid of revolution. To compute the volume of that solid, we choose a representative rectangle. For example, we will we choose the vertical strip. So we have the representative rectangle with very small chain in x. So we have this small chain in x. Rectangle is the x. Here we have x. So if we rotate this one about the line y equal, it looks like a disk, but it has a hole in the middle. Okay, and therefore this is a washer. Okay, a washer. Because it has a hole between in the middle, and we know that the volume of the washer is given by integral of pi
from the outer radius square minus the inner radius square from dx. Here x varies from 0 to 4. Okay, so it remains to compute the outer radius. So the outer radius in this case is the distance between the axis of revolution to the farthest point of uh, the representative rectangle. So we have the distance. So that is the distance. This is the outer radius. Okay. So what about the inner radius? The inner radius is the distance from axis of revolution to the nearest point of the representative rectangle. So we have the R inner radius. So outer radius equal what? To find the outer radius, so we get here we have -1. So the distance from -1 to 0 is 1. We plus the vertical distance, that is y. Okay, but the x is the variable of integration, so we need to compute y in terms of x. But this point lie on the this point contained in the line y equal 4 minus x. So we have 1 plus 4 minus x. So we get 5 minus x. Okay. And the inner radius is the distance between the line y equal -1 to the x-axis. So we get 1. Okay, we get 1. And therefore, we have the volume of this solid of revolution given by 0 to 4 integral from 0 to 4 of pi times 5 minus x squared minus 1 squared dx. Okay. Okay, does it make sense? Okay. The last part of this problem in the part D. In the part D, we prefer the region D about the line x equal -2. Okay, x equal -2. So I can sketch again the picture. Okay, in the xy plane, xy, we have the line, the region D bounded by the line y equal 4 minus x. So this line go to the point cut the x-axis and the y-axis are the 4 value 0. Okay, so we have the region D. Now the axis of revolution is x equal -2. -2, x equal -2 in this line. Okay. Now if we rotate the region about this axis of revolution, we get a solid of revolution. To compute the volume of this solid, if we choose, we will choose a representative rectangle that is with a small width, very small width. Okay, with small width, that is a very small chain in x. That way we call it the dx, the dx at the x position. So if we rotate this about the axis of revolution x equal -1, so what do we get? We get a disk, a cell, or what's that? Okay, we get a set. Get a set. Why? Okay. Why we get a cell? Because okay, if we rotate this, so we get a cell. It looks like this. Okay. Because if we rotate the representative rectangle, we will get a figure look like this. Okay, and the volume of the cell is computed by the formula 2 pi from the radius, from the height of the cell, from the thickness of the cell. That is small chain in x. So we have dx. Okay, and because x varies from
the region D, x probably from 0 to 4. So we have the lower and upper limit of integration. So what about the radius in this case? The radius is the distance between the axis of revolution to the representative rectangle. So we have the distance. Okay. So what is it? So what is it? What is the radius? X plus 2. Yeah. Because the distance from -2 to 0 is 2 plus the distance from 0 to the x, that is x. So we have the radius is equal 2 plus x. And what about the height? The height of the cell. The height of the cell is the vertical distance. The vertical distance. So we have y, but the variable of the integration is x. So we need to represent y in terms of x. And because this point lie on the line, y equals 4 minus x, so we have the height is 4 minus x. Okay? And therefore, we get the volume of the solid of the revolution given by integral from 0 to 4 of 2 pi 2 plus x, okay, times 4 minus x dx. Okay? You get the idea? Okay, yeah. Okay, so if we choose in the pocket, if we choose the representative with the horizontal rectangle, then we get a vector. Yeah, we get a vector. Okay, so I can sketch. Okay, it's look like this. So if we rotate the region D, okay, for 0, and the line x equal -2, x equal -2. Okay, so if we choose the representative rectangle in the horizontal rectangle, then what do we get? Okay, with the small change in y. Okay, so we have the width of this rectangle is dy. Okay, then if we rotate about the axis of revolution, so we get a vector. Okay, we get a vector, and we know that the volume of the solid of revolution when the cross section is the vector given by the formula integral from integral of pi times the outer radius square minus the inner radius square, because this is the horizontal rectangle. So the variable of integration is y. So we have to multiply the dy. That is the technique. Okay, and because y varies from 0 to 4. Okay, where the outer radius equal, the outer radius is the distance from the axis of revolution to the distance from axis of revolution, okay, to the farthest point of the horizontal rectangle. So we have -2, the distance from -2 to 0 is 2 plus x. Okay, that is the outer radius. So what about, but the y is the variable of integration, so we need to compute y x with respect to y, because this line has the equation y equal 4 minus x, so we imply that x equal 4 minus y. So we have 2 plus 4 minus y. Okay, so we get 6 minus y. And the inner radius equal the distance from -2 to 0, so that is 2. Okay, and we get the integral that compute the volume of solid of revolution. 6 minus y squared minus 2 squared. Okay, you get the idea?
You could choose for the problem of solid of revolution. You could choose the carpentry to know whether the cross section is a disc, a washer, or you could choose the color carpentry or a cell. Okay. Here, we will select the surface of revolution. Okay, and here is the two-dimensional space. Okay, so in our problem, because this region bounded above by the line y equal 4 minus x. Okay, and bounded below by the x-axis, so that is y equals 0 for the value of x from 0 to 4. Okay. And, okay. Here we choose x the value of x from so I will choose the x from minus 4 to 4, minus 5 to 5, for example, and y from minus 5 to 5. Okay. Okay. Then we could see that. Okay. Minus 4 to 4. So this is the 2-dimensional space. Okay. And minus 4 we have the region D is this one. And so what about the representative rectangle? So if we rotate this region about the x-axis, so that is the x-axis, that is the equation has the equation y equals 0, then we get the solid of revolution. Okay, we get the solid of revolution. Okay, so if we solve the representative rectangle, okay, so this is the vertical representative rectangle. Okay, and if we revolve the representative rectangle about the y, the axis y equals 0, that is the x-axis. So we get a disc. As you see, we get a disc. Okay. So with the radius of the disc, the radius of the disc is the distance between this point to this point. Okay. So that is the vertical distance. So we have y, and because we have the representative rectangle is vertical, so the variable of integration is x, and therefore we need to express the y in terms of x, so that is 4 minus x. Okay, does it make sense? And if you choose the other axis of revolution, for example, if you choose the axis of revolution is x equals 0, that is the y equal that is the y-axis, then we get a cell. Okay, we get a cell. We could see that. Okay, so we get a cell. Okay, we have the vertical rectangle, representative rectangle, and rotate about the y-axis, so we get a cell. Okay, as you see, you could change the axis of revolution. For example, y equal minus 1. Y equal minus 1. Then we revolve this one about the y equal minus 1. Then what do we get? Okay, we get a washer. Okay, we get a washer. Or we choose, we could choose the other one. For example, the x equal minus 2. X equal minus 2. Then we get a cell. Okay, does it make sense? Em hiểu không? Ok. Tức là ở đây mấy em có thể kiểm tra bằng cái việc là mình dùng cái này, nhưng mà thầy nghĩ là mình hoàn toàn có thể là cái cách làm của mình là mình vẽ cái miền ra, đúng không? Sau đó thì em chọn một cái representative rectangle. Thì cái representative rectangle nó chọn như thế nào là tùy thuộc vào cái phương trình người ta cho. Nếu mà người ta cho y theo x thì em nên chọn là cái một cái rectangle mà nó thẳng đứng, cái vertical rectangle. Còn nếu mà người ta cho là x theo y
thì em nên chọn là cái horizontal rectangle. Thì lúc đó mình sẽ có được cái biến tích phân là biến y. Ok được không ạ? Ok. The problem 26. The problem 26 we have the region D bounded above by the parabola y equal 2 4 minus x squared. Y equal 4 minus the x squared. Okay, and bounded below by x equal for x from 0 to 2, from 0 to 2. Okay. Representation. Okay. So here is the parabola y equal 4 minus x squared and bounded below by the x-axis. Okay. So we have the two-dimensional, the region D. So if we rotate this region about we want to rotate this region about the x-axis. So that has the equation y equals 0. Then we get a solid of revolution. Okay, y equals 0. So y equals 0, that is x. Rotate the region about y equals 0, that is the x-axis. Not true, the x-axis. So we get another one. So this one is rotate about okay, x equals 0. X equals 0 is the y-axis. Okay, and if we rotate about the y equals 0, that is the x-axis. So we get the solid of revolution. Okay, so it looks like this. Okay, now to compute the volume of this solid, we choose a representative rectangle. We solve the representative rectangle. Okay, so we could choose the technique of the rectangle. So when x vary, okay, and now the number of slides. This is the number of slides. Okay. If we revolve this one about the x-axis, so we get the cell. We get a disk. Okay. The radius is the distance. So that is the y. But y equals 4 minus x squared. Okay. So the formula is we have the formula of the volume in this case given by the volume equal the integral, okay, of pi times the radius. The radius that is y squared, okay, because the radius is y, okay, but the variable of integration is x. So we have the radius equal 4 minus the x square the x, okay, and the x varies from 0 to 2. Okay, this is a set. So you get the idea? Okay. In the pathway, if we revolve about the axis of revolution, that's the y-axis. And the y-axis equals 0. Okay. Now we revolve the representative rectangle about the y-axis. So what do we get? So we get a cell. Okay, we get a cell. So what is the formula of a cell? The formula of a cell, we have the volume equal the integral of 2 pi times the radius times the height of the cell times the thickness of the cell. That is very small change in x. So we have the x. And the x varies from 0 to 2, where the radius is the distance between the axis of revolution to the vertical rectangle. So we have the horizontal distance, so we get x. Okay. So what is the height? The height of the cell is the vertical distance. So this is the height of the cell, vertical distance. So we have y. Okay. But 26 is we choose strip A. Okay. So if we do the vertical strip, then we have the cell. Okay. So we have 4 minus the x squared, and therefore the volume given by integral from 0 to 2 of 2 pi times x times 4 minus the x squared times the x. Okay.
so we can get the volume of solid of revolution. Okay, so if we choose the horizontal strip, then we can choose x equal f of y. Okay, then we have the okay. So if we choose the so the representative, then x equal so we have y equal, here we have y equal 4 minus x squared, and therefore we can imply that the x equal, because y equal 4 minus the x squared. So if we represent x in terms of y, we have the x squared equal 4 minus y. Okay, so x equal square root of 4 minus y, or the x equal minus square root of 4 minus y. Okay? But because x is positive, so this term is x equal the square root of 4 minus y. Okay, and therefore I choose the curve x express it in terms of y. Okay, so we have the right is the square root of sqrt of 2 of 4 minus y. Okay, and the left curve is the y-axis, so we get x equals 0. Okay, x equals 0. Okay, so x from x equals the square root of 4 minus y, and the value of x from 0 to y from 0 to what value? When the x equal, when the x equal 0, then y equal 4. So we have y from 0 to 4. Okay, this region. Okay, now we choose we solve the representative rectangle. Okay, so this is the horizontal rectangle. Okay, and then if we revolve the rectangle about the x-axis, so what do we get?
vuông tới 2 pi. We have 2 pi times y times square root of 4 minus y dy. Okay. Okay, that's it, Mister. Okay, you can choose the other axis of revolution. For example, we can choose the x equal minus 1. Okay, when x equal minus 1 or x equal minus 2, for example, x equal minus 2, then we get the, because we choose the horizontal rectangle, so, sorry, if we rotate that rectangle about the line x equal minus 2, then we get the cell, okay? And you could see that the inner radius and the outer radius, the inner radius is the distance from this point to the line y, to the y-axis, okay? And the outer radius is this one, okay? So the inner radius equal 2, and the outer radius is equal 2 plus x, okay? But because we choose the horizontal rectangle, so we need to express the x in terms of y. So we have the 2 plus square root of 4 minus y. Okay, and therefore we apply the formula of the washer. So we have y from 0 to 4 of pi times the outer radius square, that is 2 plus the square root of 4 minus y square minus the inner radius, that is 2 square. Okay, dy. Okay, that's it, Mister. Ok, tức là mấy em theo kịp, tức là trong phần này đó, mấy em có thể hoàn toàn có thể dùng cái phần này ha, cái calculator này, thì để mình vẽ nó, tức là để mình nhìn được là cái, tức là ở đây nó sẽ có nè, khi mà em chọn cái trên cái đường cong á, em chọn cái select, đây em chọn cái surface of revolution này, thì nó sẽ ra được cái giao diện như thế này. Vậy đây là một cái hình trong 2D, tức là một cái miền D trong mặt phẳng của Y. Rồi đây là một cái hình trong không gian. Khi mà mình quay cái này nè, rotate cái region, tức là mình quay cả cái miền, thì em sẽ được là một cái solid of revolution ở trong không gian, như thế này. Đó, như thế này. Rồi tuy nhiên thì để tính nó thì mình phải biết dùng phương pháp gì á, thì khi đó mình sẽ chọn một cái representative rectangle. Như mình chọn ở đây. Ok, đây mình sẽ show cái representative rectangle. Ok, đó. Sau đó thì mình chọn cái gì nữa, mình chọn cái này rồi. Đâu rồi, đây thì nó là cái nằm ngang như thế này, đúng không? Thì đây mình hoàn toàn có thể chọn cái này, cái number of layer và cái slide. Thì cái slide này mình chọn ít lại, ví dụ mình chọn 30 thì cái này, cái rectangle này nó sẽ, cái độ rộng của nó, cái width của nó sẽ lớn hơn một chút. Ví dụ như em có chọn là 20 thì nó sẽ là lớn hơn chút nữa. Đó, thì em sẽ thấy nó sẽ lớn hơn nữa. Đó. Rồi như vậy thì nếu mà mình chọn cái horizontal rectangle thì như vậy thì mình rotate nó, sau đó thì mình revolve hoặc là rotate nó, thì mình sẽ có được là cái hình nó sẽ ra cái disk, cái washer hoặc là cái cell, thì ta nhìn rất là rõ, đúng không? Thế thì mình sẽ quyết định cái phương pháp để mình giải. Tuy nhiên thì thầy nghĩ là em chỉ cần là không nhất thiết phải dùng cái phần mềm này, tại vì mình có thể là dựa vào ở đây này, tức là ta nhìn vào cái bài toán này là ta biết ngay. Đây. Mình nên tập là nhìn vào đây để mình tưởng tượng ra đó, đúng không? Ok, mình có thể thấy nè, cái ở trong cái bài 26 này chẳng hạn, người ta chọn một cái hình chữ nhật nằm ngang, đúng không? Cái này mình gọi nó là representative rectangle, một cái hình chữ nhật nằm ngang. Như vậy thì khi mà mình quay cái hình chữ nhật này xung quanh cái trục OS thì em tạo nên cái hình gì? Có phải là mình tạo nên một cái cell không? Đúng không? Tạo nên một cái cell. Bởi vì sao? Bởi vì lúc đó thì nó sẽ có dạng kiểu như thế nào? Khi mình quay điểm này thì nó ra điểm này.
đúng không? Cho nên nó ra cái hình dạng giống như thế này. Điểm này thì nó ra cái điểm này, thì nó ra cái hình dạng giống như thế này, đúng không? Đó thì ta biết là cái cell nó khác với cái disk và cái washer chỗ nào. Thế thì cái cell thì nó sẽ có cái độ cao, nó có cái độ cao, nó có cái high. Thế thì nếu mà nó là cái cell thì khi đó là mình sẽ có cái radius là cái bán kính từ cái axis of revolution tới cái rectangle của mình, representative rectangle. Thì nếu mà đây là cái khoảng cách tạm đứng thì mình cho nó là y, đúng không? Còn khoảng cách nằm ngang thì mình cho nó là x. Trong trường hợp này, do là mình chọn cái horizontal strip cho nên là cái biến lý của phần là biến y, thì mình sẽ tính mọi thứ theo y. Thế thì mình sẽ có cái này nó là cái 2, đúng không? Cái này nó là cái 2. Cái 2 này nó là cái horizontal distance, nó là x, đúng không? Tuy nhiên mình cần phải tính theo y. Và cái phương trình người ta cho y là bằng 4 trừ x bình phương. Thế thì em tính x của y thì lúc nãy mình tính ra được thì nó sẽ là gì? Căn của 4 trừ cho y, đúng không? Phải chưa? Đó, như vậy mình tính mọi thứ rồi, như vậy mình chỉ cần viết cái công thức ra thôi. Trong trường hợp này công thức là gì? Tích phân, đúng không ạ? 2pi nhân cho bán kính là y này, nhân cho cái 2 là căn của 4 trừ cho y dx, đúng chưa? Và cái giá trị của y mình biết là nó chạy từ 0 cho đến 4. Ok, mình hiểu không ạ? Các em theo kịp không? Dạ hiểu. Rồi. Ví dụ như là thầy cho cái bài khác, ví dụ như là cho là nó quay xung quanh cái y bằng trừ 1 đi, thì mình vẽ đường y bằng trừ 1 là đây, đúng không? Khi mà mình hình dung là mình quay quanh y bằng trừ 1 thì mình làm được cái gì? Điểm này mình quay quanh y trừ 1 thì được điểm này, đúng không? Thì mình quay như thế này, đúng không? Rồi điểm này quay quanh y bằng trừ 1 thì ta sẽ được điểm này, thì ta được cái hình giống như thế này. Thì nó lại là cái gì? Lại là cái cell, đúng không? Đây, cái cell, bởi vì nó có cái 2 này, mình hình dung là nó có cái 2 ở đây, đúng chưa? Cái này là cái 2 của nó, và cái 2 của nó vẫn là bằng x, đúng không? Tại vì nó là cái horizontal distance. Thế thì cái x này nó bằng cái gì? Mình cần phải tính theo y, tất cả mọi thứ theo y, thì lúc nãy ta đã tính ra 4 trừ y rồi, căn của 4 trừ y. Thế thì cái radius thì sao? Cái radius là cái khoảng cách này. Cái gì? Cái khoảng cách từ đây đến đây nè thì nó đã là 1 rồi. Như vậy cái khoảng cách từ đây đến đây á thì nó là khoảng cách thẳng đứng, thì nó là y. Như vậy trong trường hợp này á, cái bán kính của mình nó sẽ là gì ạ? Có phải là bằng 1 cộng chữ y không? Đúng không? Sau đó mình có bán kính, có cái chiều cao rồi thì mình viết cái công thức ra. Sau đó thì mình có thể sử dụng máy tính để mình tính được cái giá trị của nó. Ok được không ạ? Đúng không? Hiểu không? Thì cái phần thể tích này nó không có khó. Cái quan trọng là mình phải nhận biết được là cái khi mà mình có cái khi mà mình nhận biết được là sau khi mà mình có cái horizontal, cái representative rectangle rồi, thì mình cho nó quay, mình cho nó ra hình gì. Nếu mà cái mình cho cái representative rectangle này mà nó quay quanh trục OI thì sao? Nếu em cho quay quanh trục OI thì em sẽ tạo hình gì? Disk. Đúng rồi, mình tạo thành một cái disk, đúng không? Tại vì cái điểm này khi mà em quay quanh đây thì nó tạo thành một cái disk như thế này. Đó, nó sẽ tạo thành một cái hình giống như thế này. Đó, một cái hình giống như thế này. Đó. Và ok, tức là mình quay điểm này qua đây. Đó, thì nó sẽ tạo hình giống như thế này. Đó. Với cái small chain in 2 này thì nó là DI, đúng không? Thế thì cái diện tích đáy của mình đó thì nó sẽ bằng là gì? Cái bán kính của mình nó là gì? Cái radius của mình nó sẽ là x. Đó, nhưng mà do là cái biến lấy tích phân là y cho nên mình tính theo y thì mình được là căn bằng 2 của 4 chữ x. Vì công thức của cái disk là nó bằng là gì? Tích phân b r bình phương nhân cho, trong trường hợp này cái biến lý tích phân là cái độ dày của mình là DI, đúng không? Y chạy từ 0 đến 4. Thì như vậy em chỉ cần thay công thức thôi, 0 đến 4 này. B nhân cho r bình phương tức là nhân cho căn của 4 trừ cho y. Sau đó em bình phương lên và nhân cho cái DI. Rồi sau đó tính tích phân này thì mình sẽ ra được cái kết quả. Ok được không ạ? Dạ được hiểu. Rồi như vậy cái phần thể tích này ok chưa? Có cần làm thêm nữa không?
Dạ không ạ. Ok, rồi. Bây giờ mình sẽ chuyển sang một cái phần khác. Rồi, cái phần 6.2 là ok ha, thể tích ha. Thì các em có thể làm các bài khác tương tự đó. Bài khác cũng tương tự như vậy. Đó. Cái dạng thể tích này là nó khi mình nắm được cái cách đó, nó chỉ có 3 trường hợp thôi nha. Chỉ 3 trường hợp, cái disk, cái washer và cái cell, thì mình chỉ nhận dạng được nó là được rồi. Đó, sau đó thì mỗi trường hợp thì mình sẽ tính tương ứng. Ok. Rồi. Như vậy bài tập 6.2 xong ha. Bây giờ 6.3 có vấn đề gì không? Bài 6.3 43, 44 43, 44 là của cái phần nào em? 6.3 hay là của cái bài của phần này? Polar area. Okay. Okay, now we move to the next section. The polar area. Okay. The section 6. We have the section 6.3 about the polar area. Okay. So if we have the region bounded by the curve, here we have the curve r equal f of theta, and the curve r equal g of theta, and bounded by the rate theta equal a and theta equal b, then the area of the region R is computed by we have 1/2 the integral from a to b of the outer radius square minus the inner radius square, d of theta. Okay, where what is the outer radius? So the outer radius is this one, is outer radius, and the inner radius. What about the inner radius? The inner radius is the distance. Okay, here the outer radius equal f equal r, that is f of theta, and the inner radius, that is g of theta. Okay. Now we correct some problem in the section 6.3. So first we correct the problem 33. Okay, the problem 33, find the polar area of the region given by f of theta equal the square root of sine of theta, where the angle of theta from pi over 6 to pi over 2. Okay, so in this case, we know that the area solution, the polar area is given by the formula a equal 1/2 the integral from pi over, because here we have the theta 1, the theta equal a, and theta equal pi over 2. So we have the integral from pi over 6 to pi over 2 of the radius square d of theta, where the radius equal the f of theta equal the square root of sine of theta. Okay, so plugging this formula, we can get 1/2 integral from pi over 6 to pi over 2 of radius square, that is sine of theta, d of theta. And integral side, we have minus cosine, so we have 1/2
cosine theta from pi over 6 to pi over 2. Plugging pi over 2, we get 0. And plugging pi over 6, we get, so we have minus 1/2, 0, minus square root of 3 over 2. And therefore, we have square root of 3 over 4. Okay? Okay, that's it, Mr. Đức. Dạ ok. Okay. 43, 40, 43, 44. Okay. So in the problem 43, you could use the desmod.com. Okay. So we choose the desmod.com to sketch the curve in the polar coordinate. Okay. To choose. Here we need to choose the polar curve. Okay, so our problem is find the area 43. Find the area enclosed by 3 leaf rows. I equal A times sine of 3 theta. R equal A times sine of 3 theta. Okay, this A. Okay. Okay, so we have the curve. Okay, so to compute the area of the region that is bounded by the 3 leaf row, then we only need to compute the area of 1 leaf. Okay, and then we multiply 3. Okay, to compute the area of this region, so the formula is we have the A equal. So what is the formula? Our formula is given by. So we have the polar area given by 1/2 integral from theta 1 to theta 2, okay, of the radius square d of theta. So what is the radius? The radius A has the equation R equal A times sine of 3 theta, okay? So that is the radius, okay? So for theta boundary from theta 1 to theta 2, so we have R equal A times sine of 3 theta. So how to determine the theta 1 and theta 2? To find the theta 1, theta 2, then we notice that because this curve contains the pole, so we need to show the equation R equals 0. Okay? We need to show the equation R equals 0. So we have the R equals 0 when the sine of 3 theta equals 0. Okay? Sine 3 theta equals 0, so we get 3 theta equal 0. That is k2 pi. K pi. Okay, k pi. So we have the theta equal k pi over 3. Okay. So if we choose k equals 0, we get 0. And if we choose k equal 1, we get pi over 3. Okay. As you see, you could see that. In this one, what about the theta equal 0? The theta equal 0 it is polar axis. Theta equal 0 is polar axis. And what about theta? The theta equal pi over 3 is this line. Okay, okay. So we can find the theta 1 and theta 2. Okay, and therefore we could write down the integral to compute the area of this one. That is 1/2 the integral from the 0 to pi over 3. Okay, of the radius square, but the radius is 8 times sine of 3 theta. Okay, square d of theta. Okay, so we get the result. Does it make sense? So this result is true for I equal 1. So if I let I change its value, then the value of the area is changed too. Okay. Does it make sense?
Okay. Yeah. And similarly, in the problem 44, the problem 44. Sorry, we multiply 3. Okay. So we compare the area of 1 and then we multiply 3. Okay. So we get the result. Okay. The problem 44. In the problem 44, find the area of the region. Find the area of the region that inside the circle I equal 4 cosine and outside the circle I equal 2. Okay, I equal 4 cosine and I equal 2. Okay, now I erase this one. Okay. R equal 4 cosine of theta and I equal 2. Okay. The area that lie inside the circle R equal 4 cosine, outside the circle I equal 2. Okay. So here, outside the circle, inside the circle I equal 4 cosine theta, but inside the circle, but outside the circle I equal 2. Okay. So our region A. So we have our region in this case. It is what? Okay, it is what? Okay, so we have two intersection points. So the formula for the area is integral 1/2 of the integral from the theta 1 to theta 2. Here the theta 1 is the intersection theta 1 to theta 2. Theta 1 and theta 2 are polar angle of intersection point of the outer radius square minus the inner radius square. Okay. Okay. Recording in progress. Times d of theta. So what is the outer radius in this case? If we for the angle theta, then the outer radius is the distance from the origin to this point. So we have R equal, this circle has the equation I equal 4 cosine of theta, and this is the outer radius. Okay, so we have outer radius equal 4 cosine of theta. So what about the inner radius? The inner radius equal the distance from the origin to the green curve. So we have R equal 2. Okay, what about the theta 1, theta 2? Theta 1 is this way, but we know that it's not theta equal 5 pi over 3. Theta equal 5 pi over 3 is the angle from the polar axis to this one. Okay, but our angle is from the polar axis. We go in the clockwise direction. And therefore we go from the clockwise direction. A angle of pi over 3. Okay, and therefore we have the theta equal negative pi over 3. Okay, here we have the theta equal pi over 3. Okay, so the theta 1 equal negative pi over 3 and the theta 2 equal pi over 3. And therefore we have the area given by A given by 1/2 the integral from negative pi over 3 to pi over 3. Okay, of the outer radius square. So outer radius is 4 cosine theta square minus the inner radius square, that is 4. Okay, d of theta. So we can get the result. Okay, the second step. Okay. Có ghi theta bằng trừ pi trên 3 nha thầy. Tại sao mà đây theta bằng trừ pi trên 3? Thế theo em là theta nó sẽ bằng bao nhiêu? Nếu mình nhìn vào cái hình thì mình sẽ thấy sao? Cái theta là có phải là cái đường cái tia này không? Đúng không? Nếu mà mình chọn
nếu mà chọn trong cái hình này thì theta bằng 5 pi chia 3 đúng không? Nếu mà em chọn là theta từ pi chia 3 đến 5 pi chia 3 thì nó là cái phần nằm ở phía bên đây, hiểu không? Phần nằm phía bên đây, đúng chưa? Tại vì cái theta bằng 5 pi chia 3 này có nghĩa là mình đi từ cái trục OX này, từ cái trục cực này cho đi theo cái chiều ngược chiều kim đồng hồ cho đến cái tia này, một cái góc là 5 pi chia 3, được không? Đó, thì mình sẽ có được như vậy. Còn ở đây thì mình đi theo cái hướng là cùng chiều kim đồng hồ, cho nên là cùng chiều kim đồng hồ thì cái theta, ok được không em? Cũng là mình sẽ có hai cách để biểu diễn cho cái góc cực theta này. Nếu mà cái góc cực theta em nói đi. Dạ, là từ pi chia 3 tới 4 pi chia 3 hoặc là từ trừ pi chia 3 tới pi chia 3 cũng được đúng không thầy? Không được, phải là từ trừ pi chia 3 tới pi chia 3 thôi. Nếu mà từ pi chia 3 cho đến 5 pi chia 3 thì em đi từ đầu pi chia 3 này cho đến 5 pi chia 3 này, là cái phần này, em hình dung không? Đúng không? Theta bằng pi chia 3 là tia này, góc này đúng không? Tia này đúng không? Đó, thì em đi nó là cái phần này, nó đâu có phải là cái phần diện tích mình cần tìm đâu. Như vậy thì bắt buộc mà chỉ có duy nhất một cách thôi là theta từ trừ pi chia 3 cho đến pi chia 3 thôi, được không? Dạ, nếu mà ví dụ mình không có cái demos này thì sao mình biết lấy từ đâu tới đâu à? Mình biết chứ, tại vì nếu mà không có cái này á, thì làm sao mình có thể find cái polar angle of equation point, đúng không? Tức là mình sẽ giải cái phương trình là 4 cos của theta bằng 2. Như vậy thì cos của theta bằng 1/2, đúng không? Vì cos theta bằng 1/2 mà 1/2 thì bằng là cos của pi chia 3, đúng không? Như vậy thì mình có là theta bằng cộng trừ pi chia cho 3 cộng trừ k2 pi, được không ạ? Đúng chưa? Như vậy thì em cho cái theta, cái k bằng 0 thì có phải em được hai cái giá trị của theta là trừ pi chia 3 đến pi chia 3 không? Đúng chưa? Đúng. Và cái việc vẽ các cái hình này, cho dù mình không có cái dashboard này thì vẽ các cái hình này mình vẫn biết có cách vẽ, bởi vì sao? Mình có cái bảng hôm trước trong cái chương 6 thì cái cách vẽ cái đường cong trên tọa độ cực thì đã nói rồi, và mình có cái bảng vẽ các cái đường cong có sẵn rồi. Thì vẽ cái đường tròn R bằng 2 thì mình phải biết vẽ, đúng không? R bằng 4 cos thì nó cũng có là một cái dạng cho trong đó, cho nên là mình sẽ vẽ được. Cho dù không có cái dashboard này mình vẫn làm. Yeah. Được không ạ? Cái cách tốt nhất để mình làm diện tích, để mình tính được cái diện tích của miền trong tọa độ cực là mình phải vẽ được cái hình ra. Đó, mình kết hợp cái hình vẽ với cái chuyện là mình tìm cái góc cực, thì mình đi tìm cái giao điểm, giao của các cái đường cong trong tọa độ cực. Ok, hiểu không em? Em hiểu ạ. Rồi. Okay, now we move to the next problem. Okay, the next problem. The problem 43, 44, 45, 48. Okay. Now the problem 45. Now we saw the problem 45. Giải này không có cần thầy phải viết lại không em? Thầy giải trên đây được luôn không? Có cần viết lại không? Được không? Giải trên đây là được rồi đúng không? Rồi. Ok. Xong rồi thầy xóa cái này nha. In the problem 45, find the area of the region that lies in the circle I equal A outside the cardioid. That lie inside, we have the region that inside the circle I equal A, and outside the cardioid equal A times 1 minus the cosine of theta. Okay. Okay. Now, first I will scale the circle I equal A, and the cardioid are equal A times 1 minus the cosine of theta. Okay. So the region that lie inside the circle I equal A, but outside the cardioid. So we have this region. Okay, we have this region. To compute the area of this region, because this polar region is bounded by true curve I equal A,
and r equal the a times 1 minus the cosine theta. So the formula, the area of the equation is a equal the 1/2 the integral from theta 1 to theta 2 of the outer radius square minus the inner radius square times d of theta. Okay. So what about the outer radius? Okay, the outer radius. So if I draw a line, look like this. So the outer radius lie on the rectangle. So we have the outer radius A as the equation A. What about the inner radius? The inner radius A lie on the blue curve. So we have that is the cardioid equal A times 1 minus the cosine of theta. Okay. So if we meant to determine the theta 1, theta 2. Theta 1 and theta 2 are the polar angle of intersection point. Here we have two intersection points, this point and this point. Okay. So what about the polar angle of intersection point? So what are they? So you can see that for this one, okay, this one, yes, minus pi over 2 to pi over 2. Because if we go in the clockwise direction, a angle pi over 2, so we have the theta equal negative pi over 2. And if we go in the counterclockwise direction, a angle pi over 2, then we have the theta equal pi over 2. Okay, so we have theta 1 equal minus pi over 2 and theta 2 equal pi over 2. Okay, does it make sense? So we can write down the integral for this area, that is the 1/2 of integral from minus pi over 2 to pi over 2 of the outer radius, that is a square minus the a square times 1 minus cosine theta square d of theta. Okay? Does it make sense? Người ta nói là inside cái đường tròn đúng không? R bằng A. Thế là inside đường tròn R bằng A có phải là nằm bên trong này không? Nhưng mà outside cái cardioid, cái cardioid là cái phần này đúng không? Wow. Như vậy em tìm thử coi. Cái inside đường tròn mà outside cardioid có phải là cái phần này không? Phải không? Chừng nào mà người ta nói là cái inside của hai cái hết. Người ta nói là inside cái đường tròn và cái inside của cái common region của cái đường tròn và cái cardioid thì nó là cái phần bên trái này, đúng không? Nhưng mà lúc nó là phần bên trái này thì mình tính khác nha. Sẵn đây thì tôi nói luôn, tức là nếu mà trong trường hợp đó thì mình tính sao? Cái diện tích của cái miền ở phía bên đây thì mình tính sao? Mình tính như thế nào? Diện tích phần đó thì cái phần này nó là cái common đúng không? Cái common của hai cái luôn, cái inside cái circle mà nó có inside cái cardioid thì tính bằng cách nào? Em tính thử làm sao? Tính sao ạ? Chia ra, ok. Thế mình chia như thế nào ạ? 0 cho đến b chia 2, b chia 2 cho đến 3 b chia 2 và từ 3b2 đến b. 3b chia 2 là lớn hơn ở b nha Tú. 3b chia 2 cho đến 2b chứ đúng không? Cái này bạn chia là từ 0 này, đầu tiên mình chia từ 0 đến b chia 2 này. Đúng rồi đó. Bởi vì á cái miền của mình đó thì nó bao gồm cái diện tích của cái miền này. Diện tích của cái miền này. Tại sao mình phải chia như vậy? Bởi vì trong mỗi cái miền như vậy thì cái bán kính nó khác nhau. Ví dụ như từ 0 đến pi chia 2, từ 0 đến pi chia 2 là cái miền này, thì cái bán kính của mình đó, nó nằm ở trên đường cong màu xanh, đúng không? Nó nằm trên đường cong màu xanh. Còn cái miền từ pi chia 2 cho đến là 3 pi chia 2 thì cái bán kính của mình đó, nó nằm trên cái đường cong màu đỏ.
tức là lúc này bán kính nó khác nhau nhé. Bán kính trên motion thì A là cái cardioid. Đó. Rồi về trong cái miền từ 3pi2 cho đến 2pi á, là cái miền này, thì cái bán kính của mình nó nằm trên đường cong motion, do đó mình phải chia ra. Nhưng mà ở đây á, mình chỉ cần tính nửa, do tính chất đối xứng thì thật ra mình chỉ cần tính nửa trên thôi, đúng không? Ta tính nửa trên thôi. Sau đó thì mình sẽ mình tính nửa trên này, tính nửa trên thì cái diện tích này mình sẽ được là gì đấy? One half integral from 0 to pi over 2. In this case, the radius is the cardioid, so we have a times 1 minus the cosine theta square p of theta. Okay, inner radius equal to 0. Anh bắn nó còn 30 mấy tiết à? First, the one half the integral from pi over 2 to pi. Okay, and we double, and then we double. We have a1. So the radius is I equal a, so we have a square p of theta. Okay, so the area of this one denoted by a, so we have a equal to a1. Okay, question. Được không ạ? Hiểu. Rồi, ok. Thôi mình nghỉ giải lao 15 phút đi ha. Rồi sau đó mình hãy học tiếp. Mình nghỉ đến 2:10 đi. 2:10 thì mình học tiếp nha. Có ai đấy Mật khẩu là gì? Mật khẩu là chưa gì? chết. Anh thấy anh có bắt đầu thấy 31 tiết rồi, không biết nó có nhảy xuống hay không, không biết. Nếu dám lên luôn đấy. Để em lên, thì cái em chả có gì, có bộ quần áo. Ủa sao ở nhà có giải quyết mâu thuẫn? Ninh Gạo ơi. Hả? Ở nhà có gì hết? Cấu vô nhà. Rồi bị giáp bắn hay gì rồi? Bắn không chết được. Mày lên đúng không? Nó nhảy sườn nó nóc xuống mới chết thôi. Lần trước em sao nhá, lần trước dốc dưới chân mày ấy, xem có không? Dưới chân dưới dốc ấy, xem có không? Không có đâu. Thế nó đi đâu ta? Trên đấy không có luôn à? Không.
Đủ mấy. Ủa, Nhặt luôn thùng bên dưới em ơi. em nãy em đứng ở dưới 3 trụ tròn mà nó đi đối nào xuống được cả. Nó trượt xích đu xuống. Nếu trượt được đoạn đấy, trượt khó. Trượt được đoạn đấy khó lắm. Trượt đoạn đấy chỉ gãy chân nữa. Rồi. Rồi xong. Nhặt được chưa? Nhặt rồi nhưng mà em bị nóc rồi. Còn anh hỗ trợ không? Không. Tí em ra xào em đốt lại cũng được. À nó ở trong rồi, nó bắn chết em rồi. Anh đấy. Đâu? Chưa thoát theo anh nhanh còn gì nữa. Thế là nhặt rồi xong mới rơi đúng không? Ừ. Rồi chuyển được túi cho anh rồi này. Tiện về nhà trong 700. Đừng đợi nhà có để thằng Tưng về nó bật ti nha. Ê bây giờ là làm sao để anh Về đi. bây giờ mày vào mày nhặt đồ đi nè, xong rồi anh mày đi vòng ra bandit. Đi luôn hay về nhà lấy đồ nữa? Em vào nhặt đồ của em đi, xong rồi anh đi rồi tí nữa. Ý là nhặt Đồ đồ mày có xong. gì không? Đồ mày có gì không? Có bộ nào mi cái hòm xanh vừa lút rồi. Thế tí nữa đi cùng đi, xong rồi tí vứt ra anh phân giải gì phân giải, xong rồi vứt đồ ở nhà cô cụ cũng được, xong rồi kêu về anh bay handy qua đón. Ok. Rồi gom hết đồ xịn ra, xong rồi anh bay qua đón phát rồi về. Về anh ơi, xong rồi anh ơi. Không dạy đồ tao cái. À, anh em ở nhà xây hộ cái nhà handy hai một nhân hai mấy, xa xa tí. Mở nóc cũng được mày ơi. Hả? Mở nóc cũng được. Nhớ vào đấy thôi. Nóc đủ mới nó lại nhảy mẹ mất là xong. Cũng được. Bao nhiêu công quất xây quất. Thấy xa xa tí. Ôi vậy hả? Em đến à? Ừ. Mua được heli chưa đã? Cái gì? Mua được heli chưa? Xây đi anh, giờ anh chạy về bandit này anh mua luôn à. Gom cả bên Outbox vào nữa. Nhiều. Được chưa này? Có người dưới đây. Có người dưới. Ừ. Đấy, em sắp chết mẹ rồi. Mày mặc đồ vào. Ô, Hai ba thằng gì đó. Rồi em chết rồi. Nốc rồi. Hai thằng nhá. À, anh ấy bọn nào rồi? Việt Nam luôn. anh Là bắn của Việt Nam đó. Hả? Anh bắn nó hả? ừ. Về tới đây. Rồi anh. Biết không? Bắn đi, cầm Google bắn đi. Đéo nhìn nó đâu nữa rồi. Để sương mù khó chịu thế.
Ờ, Gọi tên gì? thằng đấy em biết luôn, em có đi con ăn rồi. Tên Khôi. hả? Tem của thằng tem thằng Việt Cộng á. Khổ ơi hả? Ừ, tem của Ân á. Cái mẹ nó giết người đúng rồi, đền mạng. Để tiếng gượng nó cứu. Ồ, sao mất xác luôn ta? Thì nó lấy hết để mất xác. Cái Người hả thùng Tân? xanh đó, thùng xanh Có có gì anh, không? Nó phải còn cái xác đấy. nó về Tây Hạ rồi. Cái này là còn cái xác khôi chứ. Thùng xanh có gì không? Không, có mỗi mấy cái viên tờ bài à? Đồng cường đủ má mà ngồi đâm được 5 tiếng chưa? Mất một hồng trơn một trắng hả? Chưa. Còn mua nha, đồng mua hết. Yêu gỗ. Đùm là của bố mày, đùm là của bố mày. Còn nó có lên đâu không anh? Hả? Chắc là nó không, chắc thấy em chạy xuống nó không lên. Cho nó lên không? Thì lên anh bắn nó mẹ nát mẹ đầu đấy. Dám đánh em tao. Hả? Lên để bắn nét đầu dám đánh em tao. Mẹ anh cho một cung cường lực vào mồm ngay. Kinh nha. Thủ sẵn mẹ cường lực mẹ, tiết kiệm đạn mày. Kinh nha. Mũ sói một phát chết luôn à? Gì một Xuôi gần hay xa hên xui. đúng rồi, một phát chết luôn anh. Này 5 mét 10 mét mấy. Mũ 2 cũng chết luôn. Mũ 2 cũng một phát chết luôn. Thì là gần hay xa chứ đâu có phải là nhất quyết là phải chết đâu. Cũng vậy. Thì đây gần mà. Tầm 100 mét là Trên chết này anh xuống. ơi. Cứ tầm 100 mét là chết. 100 mét đổ về là chết. Còn hơn thì trên xui. 100 mét thì hơi xa. Nhưng mà còn căng hết cỡ thì đi thẳng là có thể đấy. Cung gồng là tính không Mày hết cỡ chứ tính cái không. thằng nào cho gói cho tem cái Tân. Đâu anh? Nó ngồi trong TC Nobita ngồi kìa. một đống kìa. Một đống cứt giống kìa. Ôi cái gì đấy? Ok rồi đấy. Anh nhặt một lần nữa. Anh cố nhặt một lần nữa rồi mày cam cho anh vào nhé. Thế thôi. Địch cũ mày nhắn tin Tiki nhớ bạn rồi đấy, mặt buồn. Bố mẹ mày. Bạn hãy nôn tiền ra. Cứ nhiều ai nhắn tin với mình bị quá. Như là người yêu ấy nha. Như kiểu quen biết lâu lắm ấy, đúng mới. Hello. Ui, Sáng nay bạn mới nói với Hoài là lúc bạn làm còn không làm Hoài. Mày cho nó vô tem chưa Tân? Rồi anh. Mày chưa kích thằng mày chưa kích mà. Tem full 8 thằng là kìa. Quên lộn mép. ôi Phải đúng mép chứ. chắc là vừa ấy rồi, vừa hất cùn rồi. Phải đúng mép chứ, không đúng mép đâu đâu đi G được. Nhà bên này có 300 slab. Trời ạ. Nhà áo bọt 300 scrap và hơn 1000 vải. Em mình lại nhuộm đỏ à? Bay lung tung, bay lên không trung. Đi chơi tí nhảy lung tung anh. Giờ em nhiều nhà lắm. Nhà cả ở nhà Mili nữa này. Coi nhà mini coi như bỏ đi. Nếu có cái gì Đi thì được á.
Kiếp này coi như bỏ nhà mini đi. Ủa? Ủa, nó đụng nhà mình rồi kìa anh. Nào có nhà mini hả? Ừ. Mấy thằng khùng đục vô luôn, có lỗ tiền điện đường đạn luôn á. Có đéo gì Ồ, Thôi mấy cái túi ngủ không giống á. có phải được không ta? Hay là anh siêu lại đấy? Khoa vô trọng đó mà siêu. Ủa, cái cửa bị siêu lại nè. Thì nó bị đốt. Ủa, cái TC lại còn nguyên. đủ má. Ủa, nhưng mà cái cửa lock đơn lại của em này. Trời ơi, không hiểu kiểu gì đâu. Nó đục trên nóc xuống. Nó bị rảnh lầu cơ. Mẹ hồi sinh ở bên nhà của thằng em lại em một kill đi cửa. Đâu biết làm gì luôn đấy. Đây, sang đây chuẩn bị anh nhà sau này. Đang chờ sương mù đi này. Bây giờ bên Mili nó bắn AK mầm đó. Mini giờ AK là bình thường em. Đó, mini vào đầu hên hên là nhặt AK luôn thì. Anh chưa ăn để cho em chất trong. Không mẹ rồi. Chế mấy cây sơ mi nữa hả anh à? Bây giờ thôi đừng chứ mi, bây giờ lên học 3 đi. Học cái đập năm. Rồi, bên 5 kilo đi. No handsome. Could you say you beautiful? I give you bet. Đúng không? Được chưa? Đấy 3 trụ á. Đang chạy vòng vòng từ từ em check. Nhưng mà mày đang nick rồi à? Tất cả các anh các chị, em đến đây đã không làm mất thời gian của tất cả mọi người, em đến đây để thể hiện cho anh tự một thân và em xin được bắt đầu. của mình chiến à? Em xin hát bài là ngọc sa dần biểu diễn anh Đăng. Thôi anh Giờ bút đạn màu trắng luôn á anh. Hả? Bút nó đạn màu, bút nó đạn 5 ha. Giờ chế cái bằng 3 đi, mày học cái bằng 5 này đợi tốc đột thì nó về cái gắn holo nữa là Đi ăn. Thầy chùa luôn hả? Không, là bây giờ là nếu mà đầu whip thì mình nút bằng 2 đi. Anh đặt thùng vậy. Nút mấy cái cửa gara rồi đó. Nút Em tới rồi. Được anh ơi, có thằng em 3 trụ nha. Rồi anh tới rồi, tới bàn 3 rồi. Ủa tới cửa Kaga. Tới cửa ra không chết. Cầm cung đừng cầm cung bắn thằng trên 3 trụ đi anh. Hết tiền rồi anh. Anh nắp à? Đắt bây giờ ông đủ tiền đạn mà. Kìa con cu kìa. Oh what the fuck. Cu làm gì vậy? Mày chơi đây anh nhìn đâu đấy. Thằng Destiny đi. Ngon. Trời, nó chết rồi. Trời quá. Không nhỉ? Nhìn Rồi. ok chưa? Ok rồi, xuống đi. No handsome. You beautiful. No, you. Yeah. Cường beautiful. Cu gay. Bên này, nhà bên này mà. Đây, đi thẳng bandit mà. Em nắc cái nha, không có gì đâu. Hi, Okami. Yukami say you hentai. No. Ủa gì của hentai nữa anh?
Cái túi ngủ này của ai vậy ta? Em Đâu? ơi, Đâu? anh lại nghe thấy cái tiếng Qua bên đây, qua cái Quan tiếng hả? đấy. mượn Này ghế. Cúc này. Chà, có hai ông nội này nằm đây không biết được không ta? Đâu Được. nào? Em lại tiếp tục ha. Khoan, để ông nội này ra, để ông nội này ra trước nè. Để giải trên cái Ui, nhà to đấy. là vậy được rồi. Anh ơi, Bộ dạ, anh ơi, lộn mép rồi. Anh từ từ đi ra. đủ má lồn nhét tôi vậy. Mẹ mày. Đủ má mày vô đây mày coi nè, đủ má đứng này gọn gọn vô. Anh ơi, con thằng anh, con thằng. Rồi được bắn đúng đạn, con này phải bắn cung cho mỏ quá. Vậy được chưa mấy em? Nằm nớp Ok. nè. Rồi, còn Nằm khỏi cần nớp. phải ghi lại Xe ha. thẳng em ơi. Vô tim đi mày, gấu có tim mày đó. Ủa sao Ok, tiếp tục. Rồi, lúc nãy mà tới bài mấy rồi nhỉ? 45. Rồi bài nào nữa? Mình cần giải bài nào nữa? Nói chung là như mấy cái bài này mình sẽ giải khá là nhanh nếu mà em dùng cái dashboard này nè. Mà người ta yêu cầu em ghi kết quả thì nó sẽ rất là nhanh ha. Ok. 40 and 50. Okay. So the problem 48. Find the area of the portion of the lemnis card as square. Okay, we have the lemnis card as the equation. Recording in progress. Not only we need to find the area of the portion of the lemnis card as equation as square equal a times the cosine of 2 theta to that lie in the region r greater than region lie in the region r is greater than or equal to 2. Okay. Okay. So first I will sketch the lemnis card as the equation r square equals a times cosine theta. Right. We copy this equation, enter. But in the dashboard, it couldn't scale this curve because here we have the r squared. So we need to solve this equation in terms of we express the r, the radius, in terms of the polar angle theta. So from this equation, we can solve for the r equal the square root of sqrt of a times the cosine of 2 theta. Okay. The vector where r equal to a and the root the I component a times cosine 2 theta. Combine these two curves, we get the equal a times cosine 2 theta. And the next one, we get the region I greater than 2, like portion of the lemnis card lie in the region R greater than 2. So that is in the green region. So we have 2 in the region, right, and 1 on the left. So it only need to do the area of the region on the right. Okay, and we multiply 2. Okay. So Come on, guys. I really need Fuck you. The area of this region is computed by the integral from the theta 1 to theta 2. Okay. Of so what about the theta 1? Come on, guys. I want to use this. Dang it. What? So this angle is in this one we have 11, but this angle is from the power angle to
in clockwise direction. Yeah. Ok. Mình nghe được chưa Nhật? Nghe rõ chưa em? Rồi. Okay. Okay. Then the angle of theta from minus pi over 6 to pi over 6. Okay. So we have the theta from minus pi over 6. And the radius, in this case, the radius square. Okay. The radius square. D of theta. Okay. Theta. Okay. What is the radius? What is the r? The radius r square. The r square is given by, but the r square is 8 times cosine of theta. So we have, okay, and therefore we plug in this one into the formula, so we get the integral from minus pi over 6 to pi over 6 of 8 times cosine 2 theta. So we get the result. Does it make sense? Yeah, okay. Okay. Any question? Alo? Nghe rõ chưa? Okay. Okay, any question from this? Is simple. You got the idea? True. We have the area equal to because we have two regions, one on the right and one on the left. Okay, so we only need to find the area of the region on the right, and then we multiply two, so we get the region, the portion, the area of the portion of lemniscus that lie in the region are equated than two. Does it make sense, Sang? You got the idea? Bởi vì tại sao mà mình phải có số 2 chỗ này? Số 2 cái chỗ này sorry. So we have 1/2. By the formula we have 1/2 here. Okay, we have 1/2. The area of this region is given by 1/2 integral from minus pi over 6 to pi over 6 of the radius square. Okay, thank you. Ok, được chưa Sang? Mình hiểu chưa? Mình hiểu cái chỗ tại sao nhân hai chỗ này không? Đây là 1/2 là diện tích của một cái phần ở bên phải, đúng không? Nhưng mà phần bên trái cũng tương tự như vậy, thì mình nhân 2 lên đó, thì mình có được cái diện tích của cái miền nó nằm ở cái miền này, đúng không? Nó nằm ở trong cái miền R lớn bằng 2. Đấy. Ok, được chưa? Rồi. Okay, now we move to the problem 50. Problem 50. So in the problem 50, we find the area to the right of the line, I equal cosine. Okay, so I erase this one. Okay, the area, the polar area of the region to the right of the line at the equation r times cosine of theta equal 1 on outer and inside the limit and inside the lemniscus of the equation as square equal to cosine of 2 theta.
Okay. Okay. 2 cosine 2 theta. Okay, does it make sense? So first I will scale the line r cosine equal 1. So r cosine of theta equal 1 is the line x equal 1. Because the relation between the polar coordinate and the rectangular coordinate, that is the x equal r times cosine of theta. So this equation, the equation in the Cartesian coordinate is x equal 1. Okay. And the Leibniz-Class, to sketch the Leibniz-Class, we will sketch two curves r equal the square root of 2 cosine of 2 theta. Okay. And the curve r equal minus of square root of 2 times cosine of 2 theta. Okay. So we get the Leibniz-Class. So the region to the right side of the line, but inside the Leibniz-Class, so this one, okay, this region. So we have the formula of the area, okay. So to compute the area of this region, we apply the formula. So A, the area of this region given by 1 to theta 2 of square minus the inner radius square d of theta. So what about the outer radius? So if we draw for given a theta from theta 1 to theta 2. So this is the theta 1, theta equal theta 1, and this way theta equal theta 2. From theta 1 to theta 2, then the outer radius given by the Leibniz-Class. So we have because it's on the right, so we have outer radius square, that is 2 times cosine of 2 theta. Okay. So what about the inner radius square? The inner radius, that is has the equation. So this line has the equation r equal 1 over the cosine of theta. So we have 1 over cosine of theta. Okay. So it remains to determine the angle of the polar angle theta 1 and theta 2. So to find the angle of theta 1, theta 2, we need to find the intersection point. Okay, intersection point. To find the intersection point, we will solve the equation. So we have r squared, r times cosine of theta equal 1, and the r squared equal 2 times cosine of 2 theta. Okay, we solve this system of equation. And to solve this system of equation, so what do we get? We will plug it r equal from the first equation. We substitute 1 r equal 1 over cosine of theta into the second equation. So we get the equation 1 over the cosine of theta square equal 2 times cosine of 2 theta. Okay, but we remember the identity 1 over cosine of theta equal to 1 plus tangent of theta square. On the right hand side, we have the formula. The cosine of 2 theta equal 1 minus the tangent of theta square over 1 plus the tangent of theta square. Okay, and if we multiply both sides by 1 plus the tangent of theta square, so we get the equation 1 plus the tangent of theta square equal 2 times 1 minus the tangent of theta square. Okay, and therefore we get the equation, the tangent of the theta square. Okay, on the left side we have 2 tangent theta square. The right hand side we have minus 2, and therefore we have plus 4 tangent of theta square. Okay, and on the left side we have 1. On the right side we have 2. So we so after move negative
2 to the right hand side to the left, we get -1 equals 0. Okay, and this is the quadratic equation with the variable tangent of theta square. So we get the tangent of theta square equal -2 plus or minus the square root of 5. Okay, but because the tangent of theta square is non-negative, so we reject the value -2 minus square root of 5. Okay. Sorry. Okay. Oh no. Okay, so after we solve the equation, we get the tangent. We get the equation tangent of theta square plus the tangent plus 4 tangent of theta square minus 1 equals 0, and therefore we have the tangent of theta square equal -2 plus or minus square root of 5, but we reject the negative value, and therefore we take the positive value, that is -2 plus square root of 5. Okay, and therefore the tangent of theta equal plus or negative, but I take this value theta equal theta 1, for example. Then we have tangent of theta 1 equal square root of -2 plus the square root of 5. Okay, so we can write down the area of this one by integral for 1/2 from minus theta 1, because it's symmetric with respect to the polar axis, to the theta 1 of the outer radius square, that is r square, that is 2 the cosine of 2 theta minus the tangent 1 over inside that 1 over cosine of theta square d of theta. Okay, so integrate this function, we get 1/2. Okay, so integrate cosine, we have sine of 2 theta. Okay, integrate of 1 over cosine, we have tangent of theta. Okay, and plug in the lower limit, that is minus theta 1 to the theta 1. Okay, so we can plug in, and therefore we get 1/2 sine of 2 theta 1. Okay, minus 1/2 the tangent theta 1. Okay, minus of okay, we have 2. Then minus of 1/2 sine of 2 sine of minus 2 theta 1. So we have we plus 1/2 sine of 2 theta 1. Okay. Similarly, we have minus 1/2 tangent of theta 1. Okay, and therefore we get. Okay, we get multiplied by 2. Okay, because we have the tangent of theta 1. Okay, so it remains to compute the sine of 2 theta 1, but we apply the formula sine of 2 theta 1 equal 2 tangent of theta 1 over 1 plus the tangent of theta 1 square. Okay, we can find the sine of 2 theta 1, and therefore we get the area of this region. Okay, does it make sense? Okay, you get the idea? Tức là trong cái phần này, cái phần khó nhất của mình là gì ạ? Cái phần khó nhất của mình đó là mình tìm ra được cái góc theta, cái polar angle, thì đúng không? Bởi vì trong cái bài toán này thì nó không có đẹp. Tức là mình gọi cái, mình lưu ý là nếu mình gọi cái trên này do tính chất phái xứng, nếu mình gọi trên này là theta 1, tức là một cái theta 1, thì ở dưới đây nó sẽ là trừ theta 1, đúng không? Tại vì do cái góc thì nó bằng nhau, nhưng mà do đi theo chiều cùng chiều kim đồng hồ, cho nên cái góc là trừ theta 1. Đó. Thì như vậy thì cái tích phân của mình là cái diện tích là bằng 1/2 tích phân từ trừ theta 1 đến theta 1. Trong đó mình biết là cái tan của theta 1 nó bằng căn bậc 2 của trừ 2 cộng căn 5.
trừ 2 cộng tăng 5. Rồi như vậy thì mình thấy vào thôi, đúng không? Khi mình lấy cái phân này, mình lấy cái phân ra thì nó lấy nguyên hàm thì được là sin 2 theta trừ cho tan theta. Lấy cần trên trừ cần dưới vào thì được 2 lần 1/2 sin 2 theta 1 trừ cho 1/2 tan của cái theta 1. Trong đó tan theta 1 thì mình biết giá trị là bằng căn bậc 2 của trừ 2 cộng căn 5. Thế tại sao ở đây thì là đáng lẽ lấy căn bậc 2 là cộng trừ, đúng không ạ? Nhưng mà ở đây thì lấy dấu cộng là bởi vì thầy chọn cái góc theta 1 là phía trên này, thế là trừ thì nó là tương ứng với ở bên dưới ha, thì nó là trừ của theta 1. Ok, rồi như vậy thì ta tính được cái giá trị, thì ta tính được cái diện tích, được không em? Cái bài này thì nó khó ở chỗ là tìm cái theta 1. Các cái bài trước đó thì ta có là cái việc mà tìm cái góc theta thì nó thì cái góc theta nó đẹp, còn trường hợp này góc theta nó không có đẹp như các bài trước. Ok, mình theo kịp không ạ? Có chỗ nào học rõ thì em hỏi nhé, hoặc là có cần thầy phải viết lại thì em nói thầy biết thầy sẽ trình bày lại cho xem. Nếu chỗ nào không rõ thì thầy sẽ trình bày lại. Được không ạ? Còn câu nào nữa không em? Okay. Work 15, 21, 22. Okay, now we move to the section 0.5. Let's talk about the application of the integral in a physical problem. Okay. The problem 15, 21, 22. Okay. The section 6.5, 15. Okay. Okay. Okay, the problem system. So in this problem, the question is, we need to find, we have the vertical cross section of the tongue containing the indicated fluid. Find the fluid force again, the one end of the tongue, and we know the weight density given in the table 6.4 on the page 473. Okay, so we know the weight density. That is the alpha. The weight density, that is the alpha. Sorry, the delta. Okay, that is the delta for seawater. Then to find the fluid force act on the one end of the tongue. So we will set the coordinate. We know that. So what is the fluid force? The fluid force is given by the pressure times the area. Okay, but the pressure depends on the depth of the depth of the bar of a disk. So we have delta times x times the area. Okay, so we know this formula for a certain depth. Okay, but to find the total fluid force on the one end of the tongue, I will divide this one end by many parts. Let's look at this with a small change in the width. Okay, so if I set the coordinate x-axis,
the y-axis. Okay, x-axis, the y-axis. So we need to find the fluid force act on this part. And the fluid force act on this part computed by. So what is the depth of the water? The depth of this part. Because we have y here, so the depth of the part is this distance. Because distance contains the water, it filled with water, filled with seawater. Okay, so the depth of the part x given by what happened? So we know that the height of this isosceles triangle is 3, and therefore we know that the depth equals 3 minus y. Okay, and then delta, we have delta x times the area. The area of the bar equal the width times the length. If I let x here, then we have 2x in the length, and the width of the bar is dy. Okay, that is small change in y, so I let dy. Okay, and therefore we get dy. Okay, here y vary from 0 to 3, because the level of the seawater in the tank is from 0 to 3. Okay, we have 3 here. Okay, so in the integral we have the appearance of the x, so we need to express the x in terms of y. To find the x in terms of y, notice that this point has the coordinate xy, and we need to write the equation that contains the point x, the origin, and when x equal because we know that the base of the triangle is 2, so we have 1, 3 here. Okay, we can choose a similar triangle, or we can write the equation of the line. So if we write the equation of the line, so this line has the form y equal a times x, where a is the slope. Okay, but the slope of the line equal the rise over base. We have this point is x equal 1 and y equal 3. So the rise from the origin to this point is 3, and the base is the horizontal of the origin to the point that is 1, and therefore we have 3. So we get y equal 3 times x, and therefore x equal y over 3. So plugging x equal y over 3 into this formula, so we get the integral from 0 to 3 of delta y density 3 minus y times 2 times y over 3 dy, and compute this integral, we can get the fluid force act on the one end of the tap. Okay, let's take myself. Okay. Okay, similarly for the other problem, and we can look at the graph, the table, simple for to find the value of delta for the seawater. Okay. The other problem, that is the problem now, the problem 22. The problem 21, 22. So, okay, the problem 21. Problem 21. Here we have the problem 21. Okay. So in this problem, setup do not evaluate an integral for the fluid force again. Fluid force against the indicated vertical plate. Okay. So we have the vertical plate, and it's submerged into a milk at the depth 1/2 inch. Okay, and we know the diameter of this one is 1 inch. Okay, so how to compute the total fluid force act on this semicircle? So first I will set up the coordinate to measure the depth. If I set up the coordinate, I choose the origin. If I choose the origin at the bottom,
of the bottom of the plate, and actually the vertical is y. Okay, we have x here. Okay, and we choose the representative part. Okay, we choose the representative part with small width, so that is dy. Okay, and at this value is y from the origin. Okay, so what is the, and I need to find the fluid force act on this part. The fluid force act on this part equal the depth, that is the distance from the surface of fluid to this part, so that is d. Okay, and we know that because the radius is the diameter is 1 inch, so the radius is 1/2 inch, but this plate is submerged at the depth 1/2 inch, and therefore we have this value is 1. Okay, and therefore we need to, the depth of this part is 1 minus y. Okay, 1 minus y, and the area equal the length times the width. The width is dy, but the length of this part is changed with respect to y. Okay, so if we denote x on the one side, then we have the length of the part is 2x. So we have the total fluid force act on the plate given by delta times the depth, that is 1 minus y, times the length, that is 2y, times the width, that is dy. So this is the area of the bar. Okay, this is the depth of the bar. Okay, and y vary from 0 to 1/2. This is because we have 1/2 here. Okay, and it remains to compute the x in terms of y. But notice that this point has the coordinate xy, and we need to write the equation of the circle, because this circle center at the x equals 0, y equals 1/2. So the equation of the circle is x squared plus y minus 1/2 square equal the radius is 1/2 square. Okay, 1/2 square. And from this one, we can imply the x equal the square root of plus or minus square root of 1/2, 1/4 minus y minus 1/2 square. Okay, and because x is positive, so we can choose the positive. Okay, and plugging into this formula, we get the integral from 0 to 1/2, 0 to 1/2 of delta times 1 minus y times 2 square root of 1/4 minus y minus 1/2 square dy. Okay. Okay, this is a Ok, các bạn khác có theo kịp không ạ? Chỗ nào không rõ, nếu mà thầy giải trên màn hình mà mình không theo kịp thì nói ha, để thầy có thể viết lại trên giấy lại. Nếu mình cảm thấy là chưa có hiểu rõ thì thầy viết lại. Được không ạ? Tại sao mình biết là cái độ dài nó là 1 in? Thế thì cái này thì mình dựa vào cái thông tin đề bài cho thôi. Thế thì cái thông tin đề bài cho có phải là mình có cái đường kính đó, là bằng 1 in không Đức? Đường kính là 1 in nha. Thế thì bán kính nó phải là 1/2 in không? Đúng không? Bán kính là 1/2 in. Như vậy thì mình chọn cái góc tọa độ nằm ở đỉnh, nằm ở đáy. Thì cái khoảng từ đây cho đến đây có phải là bán kính không? Từ đến đây thì mình biết là 1/2 in đúng không? Rồi, nhưng mà cái plate này đó, nó cái plate này nó được nhúng ở độ sâu 1/2 in nữa. Thì như vậy thì cái khoảng cách từ đây cho đến đây có phải là 1 không? Đúng không Đức? Được chưa Đức? Dạ được rồi. Ok, rồi. Như vậy mình có được là cái độ sâu này nó là 1/y. Rồi sau đó mình nhân cho cái độ dài. Đó. Thì để giải được các bài toán này thì em thấy là mình cần nắm được cái công thức là gì? Công thức tính lực thủy tĩnh là sao? Công thức tính công tính là sao? Rồi đúng không? Công thức tính lực thủy tĩnh, rồi công thức tính công. Rồi mình
mình tính khi mà mình tính thì mình chỉ cần tính cho một cái đại lượng đặc trưng nào đó thôi. Đó. Rồi sau đó thì ở đây thì ví dụ như trong trường hợp này thì ta tính lực thủy tĩnh đó, thì ta tính lực thủy tĩnh tác động lên một cái thanh thôi, thì thực chất là mình sẽ chia cái black này, mình chia cái điểm này nó thành là nhiều cái thanh như vậy, rất nhiều cái thanh như vậy, và do đó là mình lấy cái tổng, tức là mình lấy cái tích phân của nó. Đó. Giới hạn của một cái tổng thì nó là tích phân. Đó. Rồi sau đó thì mình phân tích từ từ, thì ở đây cái biến của mình là biến y, nhưng mà cái chiều dài này nó thay đổi nè, ở những độ sâu khác nhau thì cái chiều dài này nó thay đổi. Do đó là mình sẽ tính cái x này theo y, thì như vậy mình tính ở đây, tính bằng cách là viết cái phương trình của đường tròn thôi. Thì như vậy ta thu được cái x bằng căn bậc 2 của một như thế này. Rồi sau đó thế vào thì ta tính mình có thể tính cái tích phân này ha, bằng máy tính thì nó sẽ ra kết quả. Ok, thầy viết trên đây có theo kịp không Đức? Hay có cần viết lại không? Kịp thầy ơi. Sao Đức? Được không? Dạ kịp ạ, kịp. Ok. Rồi. Một cách tương tự như vậy thì mình có thể làm cho cái bài khác. Bây giờ thầy xóa cái này nha. Được chưa? Thầy xóa nha. Ok. Rồi bây giờ cái bài 22 thì mình làm tương tự thôi. Đó, bài 22 mình làm tương tự. Thì ở đây là giả sử như thì mình vẫn chọn cái là ở dưới đáy nha. Chọn dưới đáy này là chụp OX. Sau đó mình chọn cái đường thẳng đứng lên đây là chụp OI. Đúng không? Sau đó mình sẽ tính một vài cái giá trị. Ở đây người ta cho tam giác đều nhé mấy em. Tam giác đều cạnh là 2. Như vậy thì góc này là vuông này, như vậy em tính được cái độ dài này ha, đúng không? Em tính được cái độ dài này. Thì cái độ dài này nó bằng gì? Căn bậc 2 của hai bình phương trừ cho một bình phương. Thì như vậy mình được là 3. Như vậy thì ta được cái chỗ này nó là căn 3. Đúng không? Mình biết cái được nhúng vào độ sâu là một feet, thì như vậy thì cái giá trị tại đây nó sẽ là 1 cộng cho căn 3. Đúng không? Đó, mình thể hiện một vài giá trị như vậy. Rồi cái giá trị tại đây thì 1, đúng không? Do cái cạnh đáy của mình là 2, thì như vậy mình chọn là cái trung điểm của cái cạnh đáy là góc tọa độ, thì mình sẽ có được cái độ dài là bằng 1. Rồi tiếp theo mình làm gì? Mình sẽ chọn một cái representative bar, tức là mình sẽ chia cái này nó thành cái cạnh này thành nhiều cái bar như thế này. Đấy, nhiều cái bar như thế này. Mà nó có cái độ rộng rất là nhỏ ở đây. Cái chiều rộng rất là nhỏ. Do nó là chiều rộng rất là nhỏ, tức là cái size cắt rất nhỏ theo y, mình gọi nó là DI, và cái giá trị tại đây mình coi nó là y. Đó. Thì như vậy thì tính lực thủy tĩnh tác động lên cái thanh này, tổng lực thủy tĩnh thì bằng ký hiệu đó là F. Thì do là mình lấy tổng cho mình lấy tích phân, đúng không? Công thức là gì? Áp suất là bằng cái weight density nhân cho cái độ sâu. Tức là độ sâu thì mình sẽ tính từ cái bề mặt này cho đến đây, đúng không? Đó là cái độ sâu, cái depth of water. Như vậy cái độ sâu này tính bằng công thức gì? Độ sâu này bằng gì đây? Tăng. Nhật tăng. Dạ. Em theo kịp không? Cái độ sâu này tính bằng gì mình biết không? Cho thêm tí thầy. Sao? Được không Tăng? Bằng cái gì? Y trừ cho một, trừ cho một tất cả cộng với lại 3. Y trừ cho 1. Tại sao mình tính được vậy Tăng? Mình đặt cái đường ngang ở cái mặt cắt ngang vậy thì độ dài là y, thì từ cái khoảng đó lên là dài là 1 cộng căn 3, thì cái vị trí tính từ ấy lên thì mình phải trừ đi cái chiều cao, nó sẽ là y trừ cho cái đoạn dài đó. Y là cái khoảng này em biết không? Y là mình tính từ cái ba của mình, từ cái thanh của mình cho đến cái góc tọa độ, đúng không? Cái Y là cái khoảng này nè, cái Y là khoảng này nè, cái khoảng này là Y nè, đúng không?
Recording in progress. Ok, mình nói lại cái ví dụ cái bài toán 22 này ha. Rồi, mình nói lại cái bài toán 22 này. Rồi, như vậy trong bài toán này thì mình sẽ đặt một cái hệ trục đúng không? Đó, theo lúc nãy mình nói thì mình sẽ đặt một cái hệ trục này. Với cái góc tọa độ là trục nằm ngang là trục OX, thẳng đứng là trục OY. Đây là góc tọa độ. Giá trị, một vài giá trị thì đây mình có là 1. Ở đây thì mình tính được cái độ cao của tam giác đều là căn 3. Như vậy ở độ sâu là 1 feet nữa thì nó sẽ là 1 cộng căn 3. Sau đó mình tính cái lực thủy tinh tác động lên một cái representative bar. Mình chọn một cái thanh. Như vậy cái thanh này nó có cái độ rộng là rất nhỏ, mình ký hiệu nó là DI. Rồi như vậy thì cái độ sâu là của cái thanh này, tính lực thủy tinh thì ta phải tính độ sâu này đúng không? Là cái D này, cái depth này. Thế thì tổng lực thủy tinh là bằng gì ạ? Tích phân weight density. Rồi sau đó mình nhân cho cái độ sâu là D. Thì mình lưu ý là cái bar này nó ở cái vị trí từ đây đến đây là Y này nhá. Từ đây đến đây là Y. Mình phải hiểu rồi Y là cái khoảng nào. Y là cái vertical distance, nhưng mà mình đo từ đâu? Đo từ cái góc tọa độ. Thì như vậy thì rõ ràng là cái D thì nó sẽ bằng cái gì? Rõ ràng là cái D nó sẽ bằng là như vậy thì mình sẽ thấy là D nó sẽ bằng là gì? 1 cộng cho căn 3 trừ cho Y đúng không? Nó sẽ là 1 cộng căn 3 trừ cho Y. Do đó là mình sẽ có được cái depth là 1 cộng cho căn 3 trừ cho Y. Chứ không phải là Y trừ nha. Tại vì cái Y của mình nó là khoảng này thôi. Rồi, sau đó thì mình nhân cho cái diện tích của cái thanh. Cái diện tích của cái thanh thì nó là chiều dài nhân cho chiều rộng. Nếu chiều dài thì đặt đây là x thì đặt đây là x. Thế thì cái chiều dài thì sẽ có là 2x. Và chiều rộng thì nó là small change in height. Như vậy thì mình có là gì? DI. Và do là cái Y của mình nó chạy từ đâu? Y của mình nó chạy từ dưới đáy này cho đến đây thì nó sẽ là từ 0 cho đến căn 3. Căn 3. Ok được chưa? Hiểu không? Ok, mình hiểu đến đây không ạ? Rồi, như vậy bước tiếp tục là mình đi tính cái x theo y. Nếu vậy muốn tính x theo y thì ta cần phải viết cái phương trình của cái đường này. Thế thì phương trình của đường này nó đi qua cái điểm giờ nào? Điểm có tọa độ là x bằng 1, y bằng 0. Và một điểm có tọa độ là x bằng 0, y bằng căn 3. Được không? Thì cái phương trình mà đi qua 2 điểm, cái phương trình đi qua 2 điểm thì mình tìm được không? Cái phương trình đi qua 2 điểm thì mình viết được đúng không ạ? Ở đây thì cái phương trình này mình gọi nó là phương trình đòn trắng đúng không? Thì mình sẽ có là x chia cho 1 cộng cho y chia cho căn 3 thì nó sẽ bằng 1. Đó. Thì như vậy từ đây mình sẽ suy ra được là x bằng 1 trừ cho y chia cho căn 3. Thế mình thay cái x này vào đây. Đó, thì mình sẽ thu được cái công thức đúng không ạ? Hiểu không ạ? Được chưa? Alo? Dạ hiểu điều. Ok. Rồi. Thì các bài toán khác cũng vậy. Nhưng mà cái mà tôi cảm thấy là mẹ em còn chưa có làm được, có vẻ như là mình chưa có hiểu được cái khoảng y nha. Thì thấy mà lúc nãy là mình bị sai về cái dấu á. Tức là cái y á, là mình xét là cái khoảng cách từ một cái y, đó là cái vertical distance, tức là cái khoảng cách thẳng đứng. Nhưng mà mình tính từ đâu? Mình tính từ góc tọa độ nha, chứ không phải là mình tính từ cái bề mặt. Còn cái depth á, thì mình có là cái bề mặt của mình ở đây nè, cái surface of fluid của mình nó nằm đây. Thì cái độ sâu là được tính từ cái bề mặt. Lưu ý ha. Rồi. Ok được chưa? Rồi còn vấn đề gì nữa không em? Các cái câu còn lại thì mình làm tương tự thôi. Câu còn lại là tương tự. Cái câu này thì câu 24 này. Ví dụ như câu 24 là tương tự với câu 22. Đúng không? 24 tương tự. Chỉ có là cái độ sâu này nó sẽ khác đi nè. Đó. Như vậy thì trong mỗi bài toán người ta sẽ cho khác đi cái gì. Như vậy trong cái đây mình thấy là cái độ dài á, thì thường là nó là mình đặt mỗi cái nó ít thì nó là 2x nè. Đúng không? Nó chỉ khác một cái là cái độ sâu thôi. Cái depth, cái độ sâu D này nè. Trong mỗi bài toán thì nó sẽ khác nhau. Ta lưu ý như vậy.
Ok. Rồi. Rồi, còn vấn đề gì nữa không em? Recording stopped. Sao còn câu nào mình khó khăn nữa không trong quá trình giải bài tập ạ? Kiểm tra thì có bao nhiêu câu? Thì kiểm tra thì thường thầy sẽ cho mình cái dạng là điền kết quả, hoặc là sẽ có dạng là trắc nghiệm nè, có cái dạng là điền kết quả. Thì khi mà điền kết quả đó thì mấy em điền vào khoảng là ba chỉ số thập phân nha. Lưu ý ha. Cái số câu làm á, có số câu làm thì mình khoảng là 15 câu cho 60 phút. Thì ở đây tại sao mà nó có số câu nhiều như vậy? Thì ở đây là chủ yếu mấy em thấy là chỉ cần mình thiết lập một cái tích phân thôi, còn cái việc còn lại là mình đi tính tích phân là con máy tính tính được, đúng không? Mình không có cần phải tính toán cụ thể ra các cái bước tính tích phân như thế nào, mình chỉ cần bấm máy tính thôi. Đó. 51 phần 6.3. Ok, 51 phần 6.3. Rồi, ta xem lại cái bài tập này nhé. 51 phần 6.3. 6.3 là cái polar area, đúng không? Rồi, 51 là đây. Ok, bài này đúng không? Rồi, như vậy thì cái này nó là Recording in progress. ok. Cái bài 51 này nhé. Bây giờ đây nó là thuộc về diện tích của miền trong tọa độ cực. Bây giờ nè, mình sẽ vẽ nó cái miền trong tọa độ cực ha. Cái bài toán đó là người ta cho cái gì? Mình sẽ xóa hết cái này. Người ta cho là nằm ở bên phải của một cái đường có function r cos bằng 1 và nằm bên trong cái lemniscate, và cái lemniscate này có cái function là r bình bằng 2 nhân cho sin, thay vì là cos thì bây giờ nó là sin. Đó. Rồi, ok. Thế thì ở đây thầy sẽ vẽ ra hai cái đường, một cái đường là đường thẳng, đúng không? R nhân cho cos bằng 1, R nhân cho cos theta bằng 1. Là một đường thẳng. Và thầy vẽ cái lemniscate. Như vậy lemniscate này mình phải tìm cái R theo theta. Thế thì R thì lấy căn bậc 2 thì nó sẽ là căn bậc 2 của 2 nhân cho sin của 2 theta. Và một cái đường cong là mình lấy dấu trừ. Đó. Thì nó sẽ ra hai đường. Thì hai cái này nó trùng nhau, đúng không? Đó. Thì như vậy thì mấy em hình dung là người ta yêu cầu là sao? To the right of the line inside the lemniscate, đúng không? Thế thì nó sẽ là cái phần nào? To the right là phần này, đúng không? Inside lemniscate có phải là cái phần này không? Đúng chưa? Nếu mà thầy phóng to lên này em thấy là nó là cái phần này, đúng chưa? Như vậy thì làm sao để tính diện tích của cái miền này? Đây, những diện tích của cái miền này. Thế thì tính diện tích của miền thì bây giờ mình sẽ tìm hai cái góc cực, đúng không? Một là cái góc theta. Đây, mình có hai cái điểm giao nhau. Đó. Thì mình có là theta này nó bằng là theta 1, theta này nó bằng là theta 2, đúng không? Thế thì công thức của mình nó sẽ là gì? Nó sẽ bằng là 1/2 tích phân từ theta 1 cho đến theta 2. Sau đó mình lấy cái outer radius mình bình phương lên. Thế thì cái bán kính ngoài nó là gì? Nếu mà thầy vẽ một cái theta là cái góc mà giữa theta 1 với theta 2 á, thì cái outer radius là cái bán kính ngoài, nó chính là cái lemniscate. Outer radius square trừ cho cái inner radius bình phương lên d theta. Đó.
Rồi như vậy thì cái outer radius của mình đó, square thì mình biết là nó bằng 2 sin 2 theta. Rồi cái inner radius thì nó sẽ bằng là đường thẳng đúng không? 1 chia cho gì? 1 chia cho cos của theta. Và từ cái đường thẳng có phương trình là gì? R nhân cho cos của theta bằng 1. Như vậy mình suy ra là R bằng 1 chia cho cos của theta là đường thẳng x bằng 1 đó. Như vậy thì cái công việc còn lại của mình là chỉ tìm cái theta 1 và theta 2 thôi đúng không ạ? Như vậy để tìm cái theta 1, theta 2 thì mình làm gì? Thì mình sẽ giải một cái phương trình. Ở đây mình có cái phương trình là gì đây? Mình giải phương trình là R nhân cho cos của theta là bằng 1 và một cái phương trình là R bình phương. Đây. Mình đi tìm giao của nó. Ok. Thế thì nếu mà từ cái phương trình đầu tiên này thì rút ra cái R mà bằng 1 chia cho cos. Đó. Và thế vào cái phương trình thứ hai thì có phải là mình thu được một cái phương trình là 1 chia cho cos bình phương, 1 chia cho cos bình phương của theta. Bên đây mình có là gì? 2 lần sin của 2 theta. Ok, đúng không ạ? Thế thì cái phương trình này mình sẽ đưa về một cái phương trình bởi vì 1 chia cho cos bình thì nó sẽ là 1 cộng cho cái tan bình phương của theta. Tan bình phương theta. Và với phải á, mình áp dụng công thức là sin của 2 theta thì nó sẽ bằng là 2 lần nó sẽ bằng là 2 lần 2 nè. Sin của 2 theta thì bằng là sin 2 lần tan của theta. Mình chia cho 1 cộng cho tan của theta bình phương lên. Đó, mình có phương trình này. Rồi như vậy nếu mà mình nhân hai vế lên thì mình nhân cái tan lên thì mình sẽ thu được là ok, mình sẽ thu được cái gì đây? Cái này bình phương lên bằng với gì đây? 4 lần tan của theta, đúng không ạ? Rồi như vậy thì cái phương trình này sau khi mình rút gọn thì mình sẽ, nói chung là mình sẽ giải cái phương trình này đúng không ạ? Như vậy giải phương trình này thì mình có thể dùng cái wolframalpha.com này, dùng cái wolfram ha. Rồi sau đó thì thầy sẽ xóa cái phần này đi nha mấy em. Ok, mấy em xem nhìn lại cái chỗ này. Như vậy thì cái việc cuối cùng của này là chỉ cần xác định cái theta 1 với cái theta 2 này thôi, đúng chưa? Rồi qua bên đây để thầy xóa này đi để nhìn cho nó rõ. Rồi ok, thì như vậy thì ta sẽ có được cái gì đây? Dán cái phương trình vào đây. Rồi sau đó mình giải cái phương trình này. Đó, thì mình sẽ thu được cái giá trị của theta. Như vậy thì ở đây mình sẽ có những cái giá trị nào đây? Ok, có phương trình này nhá. Ở đây là các cái nghiệm của nó này. Rồi các cái nghiệm của nó người ta cho dạng này có 2 nghiệm phức và các cái nghiệm thực. Ở đây mình muốn biết cái dạng chính xác của nó, cái exact form của nó thì mình tìm cái này. Ok, cái này thay vì tìm như vậy thì bây giờ thì cho cái tan nó như là x thì cái này nó sẽ ra là x bình phương. Nếu mình giải cái phương trình này cho nó x bình phương bằng 4 tan theta thì cho là 4x. Đó. Thì như vậy thì sẽ ra cái giá trị của tan theta, bởi vì cái góc nó không có đẹp cho nên là thầy giải tìm ra cái tan theta thôi, tức là cái phương trình này. Rồi coi về nghiệm của nó thì em thấy có một nghiệm bằng 1 và một nghiệm thì tìm cái exact form của cái nghiệm. Thì như vậy là cái công thức nghiệm này nhìn thấy rất là ghê đúng không? Ở đây nó có là căn bậc 3, do đó là mình cần lấy cái approximated form của nó thôi. Mình cần tính gần đúng của nó thôi, còn nó bằng bao nhiêu. Đó là cái dạng lúc nãy. Như vậy thì khi mình giải ra thì mình sẽ có một nghiệm là 1, một nghiệm là 0,2 mấy đó. Như vậy đó có nghĩa là sao? Như vậy thì mình có nghĩa là mình thu được một cái nghiệm là tan của cái theta là bằng 1 và một cái nghiệm là tan của theta là bằng xấp xỉ với, ở đây là 0,2956 0.29560. Ok, đó, như vậy mình biết được tan của theta đúng không? Công việc còn lại của mình là làm cái gì? Như vậy thì mình tính tích phân thì mình sẽ có này cái diện tích nó sẽ là 1/2
Nếu mình gọi cái đây nó là theta bằng theta 1, theta bằng theta 2, thì cái theta 2 lúc nãy mình biết rồi. Theta 2. Theta 2 đó là tan của theta bằng 1 thì mình có theta 2 bằng pi chia 4, cho nên mình sẽ có là từ theta 1 cho đến theta bằng pi chia 4. Chỗ này mình viết là bằng pi chia 4 luôn. Đây là theta 1, mình chưa biết. Ok. Là nó trùng nhau rồi. Với lại cái pi chia 4 của cái bán kính bên ngoài bình phương lên là 2 sin của 2 theta, trừ cho bán kính bên trong là 1 chia cho cos bình phương của theta d theta. Rồi sau đó thì lấy tích phân nha. Ở dưới thì mình có là trừ của theta 1 nha mấy em. Ok, nó sẽ là trừ của theta 1. Rồi, trừ của theta 1. Rồi, như vậy mình lấy tích phân thì mình sẽ thu được cái gì đây? 1/2 nguyên hàm của sin là trừ cos, chỗ này mình nói là trừ cos của 2 theta, đúng không? Rồi nguyên hàm của cos thì nó ra là tan theta. Rồi sau đó mình thấy cái cạnh là theta 1 cho đến pi chia 4. Nếu mà em thấy cái cạnh pi chia 4 vào á, thì em sẽ được là cos của 2 pi chia 4 là cos của pi chia 2 bằng 0. Và thay pi chia 4 vào mình được là trừ 1/2. Sau đó mình trừ cho 1/2, em nhân cho trừ cos của 2 theta 1 trừ cho tan của theta 1. Như vậy ở đây mình có tan theta 1 bằng gì? Là 0,2965 đó, 56 rồi đó. Rồi như vậy cái công việc còn lại của mình là mình chỉ cần tính cái cos của 2 theta 1 thôi. Nhưng mà cái cos của 2 theta 1 thì mình dùng công thức N1 trừ cho tan bình phương của theta 1 chia cho 1 cộng cho tan bình phương của theta 1. Thì như vậy thì ta tính được cái giá trị này, và do đó ta tính được cái diện tích. Ok được không ạ? Bài này nó khá là khó. Tại sao lại trừ theta 1 vậy thầy? Sorry, nó là theta 1 nha. Đúng rồi, cảm ơn Tú. Nó là theta 1 chứ không phải là trừ theta 1 nha. Đây. Nó là theta 1, từ theta 1 đến theta 2. Trong đó theta 2 mình biết rõ nó là bằng pi chia 4, bởi vì tan của theta 2 là bằng 1. Thì theta 2 nó bằng pi chia 4. Đó. Rồi, tan của theta 1 thì mình có rồi đúng không? Rồi, cảm ơn Tú. Rồi, còn thắc mắc nào nữa không em? Alo? Ok. Thôi mình sẽ kết thúc cái buổi học ở đây ha. Cũng hết giờ rồi. Recording stopped. Nếu mà còn vấn đề gì thì mình điền quick thì mình cứ điền vào khoảng 4 số tập văn là tốt nhất ha. Thật ra thì yêu cầu mình điền 2 số được rồi, nhưng mà em điền 4 số đi cho nó chắc ha. Rồi. Ok, thôi mình kết thúc buổi học ha. Thì có vấn đề gì thì em có thể đặt câu hỏi qua cái Zalo, thì sẽ giải đáp cho em. Rồi, thôi mình kết thúc buổi học ở đây nha. Thì cảm ơn các em đã theo dõi. Rồi, thì chào các em.